rất là tuyệt vời. Thầy thấy rất là nhiều trang phục đẹp, những gương mặt rất là tuyệt vời, hạnh phúc ở đây. Cảm ơn các con đã đến với buổi fitting của INOA. Các con đã được lựa chọn để trở thành những mẫu nhí đại diện cho INOA Bayan và đại diện cho cả Việt Nam tham gia tuần lễ thời trang tại nước ngoài. Đó, một cái vinh dự rất là lớn, chúng ta được mang màu cờ sắc áo của Việt Nam đi tham gia biểu diễn tại nước bạn. Và cô Hương hy vọng rằng các con sẽ bằng cái sự tự hào chúng ta là người Việt Nam, chúng ta là những em bé đáng yêu, hồn nhiên, là những mầm non của đất nước. Các con sẽ biểu diễn thật là tốt, tỏa sáng tại nước bạn. Và cô chúc các con sẽ có một chuyến đi thật là thành công, tỏa sáng rực rỡ tại tuần lễ thời trang Bắc Kinh nhá. Ni hao, Bảy Trình. I'm Hồ Minh Hà, the mentor for INOA Bayan Kids Culture Vietnam. With the theme of the show, Tết Tịch Tình Tàng, on the journey of colorful Vietnam 2024, sharing core value of children and Vietnam culture, combined with unique color, material, 3D pattern technique. We hope to deliver the most beautiful designs during the China Fashion Week in Beijing. We are very excited to join this big event and stay tuned for special appearance of INOA Bayan.